Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. We'll have it. So beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white. And tonight, oh, oh, you look so beautiful in white. Daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so. Thầm thương cô gái bên sông, nhà em gần ngay làng bên cách mấy xóm nghèo. Ngày xưa thường qua nhà nhau nhảy múa tung tăng, tình yêu trẻ con hồn nhiên ta không biết gì. Thời gian dần trôi thật nhanh thấm thoát thôi đưa, còn đâu ngày xưa bình yên giống trời tháng ngày. Giờ em càng lớn càng xinh mắt biết long lanh, mẹ cha thường hay bảo em đến tôi lấy chồng. Ngày mai mình cưới nhau đi, cho quê ta nức tiếng cười, người đi đầu xóm cuối xóm rộn ràng đám cưới bên sông. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta bên nhau đến suốt đời, mặc cho đời lắm sóng gió mình cùng nhau dẫn tay qua. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta xin thêm anh nhóc tì, một gia đình nhỏ ấm
áp, cần gì hạnh phúc đâu xa. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta yêu thương đến lúc già. Biển xanh dù có hoa đá thì tình ta chẳng phôi phai. Thành thị có bao nhiêu cô anh vẫn không hề lay động, vì lòng này đã chốt thương người đã khiến anh thầm say mộng. Ta bên nhau từ thổ bé tháng ngày cho anh thầm thương. Em nít na và dịu hiền hay quá nhà chơi và thường thấm. Thường chiếc áo bà ba, câu hỏi em hát bên sông. Không đâu đẹp bằng quê ta, có đất dài dòng sông mênh mông. Có cô thôn nữ dịu hiền, một mặt trần phấn son. Nét giản đơn với tạo nâu cho anh thương cả hương tóc mà non. Anh chẳng ngại vượt mấy con sông, đến bên em dù gần dù xa. Miền Tây sông nước mênh mông, tình người mặn nồng trên đất phù sa. Đám cưới miền Tây rộn vang tiếng hát, hạnh phúc không khó đâu. Đời sẽ đẹp hơn biết mấy khi thanh xuân mình có nhau. Miền Tây bao la cánh cò, em bên sông non lá đầu miên. Anh thương cô gái thôn quê, thề một dạ trong bội duyên. Ngọt ngào em cắt dòng hò, quê miền Tây có trái đơm hoa. Chỉ cần cha mẹ đồng ý em về làm dâu nhà anh nha. Trôi thật nhanh, thấm thoát thôi đưa. Còn đâu ngày xưa bình yên giống trời tháng ngày. Giờ em càng lớn càng xinh, mất biết lòng này. Mẹ cha thường hay bảo em bên tôi lấy chồng. Ngày mai mình cưới nhau đi, cho quê ta nức tiếng cười. Người đi đầu xóm cuối xóm, rộn ràng đám cưới bên sông. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta bên nhau đến suốt đời. Mặc cho đời lắm sóng gió, mình cùng nhau dẫn tay qua. Ngày mai mình cưới. Nhìn chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có môi duyên nồng. Cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kết đường. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ. Ngày anh đến hoa vườn em ngát hương. Làm lễ sửa long hoa thì tất cả là năm mâm đồ, trong đó có mâm cầu, bốn mâm đó là bánh nước rượu trà ở ngoài. Cầm chén rượu thẩm giật là rượu cà bánh à, vừa qua là bốn mâm à, thay mặt cho họ nhà ghé nhậm lễ để dân uống và thành đạt kia ăn. Theo lễ được hợp không? Trong nhà gái xin trình cái lễ hiệp đẳng cho được hợp không? Hiệp đẳng thầy cháu ơi, bước vô một phần. Và nơi đây có môi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây một kết. Đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương. Sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao, cùng đàn én trong vườn xuân. Mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương. Sẽ không còn những u buồn, chung mình mãi gắn bó. Kiếm ngại tham gia hướng tâm gì qua tam bảo đồng đảnh lễ Phật trên ba tháng.
để đưa ơn cô Huyền, nhờ ơn cô Huyền hết tội. Mong đồng tác nhiều khách quá cháu không tập trung. Nhiều người quá mấy nợ bên kia đó. Rồi xuống luôn. Nhị má thành lòng kết tóc xe duyên. Lại nữa. Xuống luôn. Tam má nhất nguyện lời nguyện. Tứ má như nhất thủy nguyện mẹ cha. Diệu Linh Hiếu ơi. Diệu Linh Hiếu ơi, Diệu Linh. Hai con sá. Tiếp theo là hai con chắp tay, sá ba sá đồng quỳ lại. Một lượt. Ở lại lại cho mình cũng không sợ nhà nữa nha con. Rồi rồi được rồi vậy được. Con gì được rồi Di ơi. Dừng sáng. Ở dạ bên. Thành đồng sá bốn sá tay cũng tạm không. Nam mô với là Phật. Hôm nay là ngày lễ thành hôn của Thảo Di và Thương Biến. Hai cháu làm lễ để tạ ơn đất nước, kính xã tắc tiền nhân quá cố, cùng trong quan trăm họ làm hồng. Xin chứng minh đơn chung rượu nồng, họ hãy trẻ lo hòa phụng hợp. Duyên gia ngẫu sắc cầm hảo hiệp, nghĩa tàu khang trổ kiếp dạng dình. Nguyện đất thi tổ ấm gia đình, cho xứng đáng cầu cho đạt. Nam mô A Di Đà Phật. Tiếp theo là bây giờ cô bác hai tay ông nhận hai ly rượu nhìn thẳng ra trước giùm con nè. Dạ rồi còn bác Bảy. Nhậu thì cái thành cô bác là có chú tiếp dạ là bà đại diện thành chú tiếp hai nước là rồi thôi bà nội. Tiếp theo rồi hai bà xích vô xíu nữa gì anh. Rồi hai bà dịnh ly rượu nhìn đây giùm con cái nha. Rồi mời nhìn thẳng tới dưới giùm con nè hai đó. Rồi xong. Bây giờ tiếp theo là cô hai ly rượu nhìn đây giùm con nha. Ông nội ơi dịnh ly rượu nhìn đây giùm con cái nè hai đó. Trời ơi, trời ơi, làm gì chen lắm như vậy? Làm có gì đâu coi. Trời ơi, ông cũng chen vậy. Trời ơi, xích ra coi. Đám cưới, trời ơi, đám cưới quá trời lớn luôn. Ý mèn đát ơi, cô dâu quá trời dễ thương, mà chú rể cũng đẹp trai. Phải chi tôi được làm chú rể? Càng vô duyên. Ý thôi, tới dự đám cưới chứ. Đi đi. Ủa, mà đám cưới này mình có quen không vậy? Người ta có mờ mình không cả? Trung Hiếu chọn một hoa hồng đáng yêu. Thì xin kính nhường lại cho họ nhà trai trân trọng kính mời. Chờ lại hình họ nhà gái luôn ngựa ghé. Họ nhà gái sang hồi trai dùng bông cơm thân mật với chén chung tình chúc cạn. Kính thưa quý tộc, theo phong tục người Việt Nam thì lễ rước dâu là lễ nghi nông. Hôm nay nghi nông lễ nghi rước dâu hợp cẩn nhật thì dâu bôi. Các lễ bày tỏ xong rồi, mong cầu chén rượu đèn đón tục đài đã được giờ nữ tộc chức giác nam tộc nghi nông. Kính thỉnh hai họ cùng đón đưa hai cháu về bến tân hôn để hòa duyên lá thắm và cùng nhau xây dựng hạnh phúc tương lai. Hôm nay là ngày lễ du nguyên của cháu gái Thảo Di. Tất cả những người gái nói chung đều mơ mộng rằng sẽ được hạnh phúc với người chồng thân yêu của mình. Kính thưa quý vị, hôm nay ngày lễ du nguyên, dâng lời cha mẹ em thì ứng anh không dạy chung vậy cái mình hãy học tính câu kim cổ kim hùng lâu phụng và minh nước ước xin trân trọng kính chào. Em ơi em có chi mà buồn so khi ra duyên tới phiên cái tụi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che nó nghiêng bài thơ trong xa như bướm bay vườn qua thước tha vào. Vui ơi vui, vui quá là vui. Trời ơi vui, vui thiệt là vui. Trời ơi, anh Bảy, anh làm gì mà đám cưới tụi nhỏ mà anh rên dữ vậy anh Bảy? Tôi vừa rên nào, cái tôi thấy tụi nhỏ đám cưới vui quá, tôi định cài rồi đó. Ông mà màng ơi, đám cưới lớn quá, vậy chắc tối nay cô dâu chú rể mệt dữ nè. Anh đâu
kỹ quá vậy? Bữa tuổi nhỏ nó lo nó đãi bàn tiếp đãi khách khứa nó mệt chứ có gì đâu. Tôi sợ mệt rồi đó mỏi. Nghe xôn xao sống trên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn, thì màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới vô vàng lăng xăng chú bay phim màu. Có cô thì làm nhịp ý, có cô thì cười duyên, coi sông ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu kỳ đôi quyên ương xinh đôi vừa lứa né son môi cười mái tóc bạc phơ cụ già nheo mắt tắt tắt ngời khen mới khó được xem chiếc áo thầu trang kèm áo cưới ngày xưa. Em ơi em có gì mà buồn so khi ra duyên tới phiên cái tuổi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che nó nghiêng bài thơ trong xa như bướm bay vườn qua thước tha vào nhà. Lũ bạn trai tình nghịch đùa dai câu bông đùa hồng đôi má nàng dâu nhớ nghe em đêm nay mới là đêm, là đêm đầm phong. Lũ bạn trai tình nghịch đùa dai câu bông đùa hồng đôi là đêm, là đêm đồng phong. Cần đôi tay ôm lấy em và ra đêm để những chốn yêu xa ngàn mây. Hôm nay tạm ngưng hết những âu lo thường ngày, chỉ cần em ngồi sau cùng anh ta đi đến đâu cũng được. Nếu như một ngày anh không giống như em từng trông mong, chẳng ôm được thế giới, liệu em có yêu không? Vì anh ôm được mỗi trái tim thật nhỏ bé của người anh yêu, có em thật ấm áp như một bài hát anh phiêu. Mình giữ nhau thật chặt nhé, nếu đi ta cùng đi, mọi bão giông đều qua khi con tim cùng theo lý trí. Giờ gió đông lạnh giá lắm, cứ yên tâm còn anh và nắng vàng cùng sưởi ấm nhiều hơn. Việc của em là yêu anh, có mưa giông thì để anh lo, chẳng hứa xua được mây đen nhưng bình yên khi bên anh. Tìm thấy em người anh yêu, đúng yêu thương tựa như nắng cuối chiều. Từ nay em sẽ làm cuộc sống tốt hơn bao điều. Cần em ngồi sau cùng anh ta đi đến đâu cũng được. Nếu như một ngày anh không giống như em từng trông mong,
chẳng ôm được thế giới. Liệu em có yêu anh? 21 nhằm ngày 24 tháng 2 âm lịch thống nhất của tham gia cho tiến hành tham gia một trong hai cháu lễ thứ nhất thượng hương thượng đăng, lễ thứ nhì lễ bái của quyền thích tổ ông bà, thứ ba lại Phật, thứ tư lại họ, thứ năm ông bà còn sống tại đường, thứ sáu phụ mẫu bạn, thứ bảy cô bác chú kiếm bên nội cậu mở bên ngoại và bắt quân mới có, thì sau cùng hết các gia anh chị của cháu hiếu cửa cạn lên đèn giờ ông nội ngoại hả đèn có đây hả khi ta cùng đi, mọi bão giông đều qua khi con tim cùng theo lý trí. Giờ gió đông lạnh giá lắm, cứ yên tâm còn hạnh và nắng vàng cùng rơi ấm để em cảm thấy yêu thương nhiều hơn. Hai trái tim hòa cùng nhịp đập, hai chúng ta chung một mái nhà, là ngày hạnh phúc đang về bên ta. Chắp tay lại Phật. Lại rồi hai người chắp tay nhìn nhau. Thơm ly rượu nồng. Rộn ràng ngày cưới, từng ngày đời mong. Vui lên đi, thỏa nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ. Rộn rã cũng đà, yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới. Không phải được, dụ ông nội ông ngoại, những người anh em với ông nội ông ngoại đó, giờ đó là chế cho cháu hay là lại? Ông nội ông ngoại chế đi vậy chế tâm đức nha, chế tâm đức rồi hai con xá hai xá ở bà giữa. Phụ mẫu mạng thôi em con thay làm cha mẹ được mạng rất là bây giờ rồi bắt trai bắt gái dịnh rủ nhìn đây giùm con, nhìn lên giùm anh cái nè, thử đi rồi ông ngoại cho bắt gái nhìn lên giùm con cái nè. Bao nhiêu ra ngoại làm có tư ký không? Ngoại 2 triệu. Nãy còn ông bà nó còn rồi dẫn đó giùm em cho em chụp tấm hình cái em trai ơi em xác rồi dẫn đó xích qua xíu rồi nhìn đây giùm anh cái nè cười hai bắn có rượu không?
không tự gửi luôn nhiếp ảnh rồi chụp những cái đó tự kêu nhiếp tướng này vô là sáng dẫn tự chụp cái này á ơi ông bốt ơi dành cái rượu từng con cái rốt cũng ăn rượu rồi mời anh em lấy con cái nào không có xong tập rồi sao không cậu vậy con hai với cậu ba đứng khác vô cho con chụp cái hình đi không tự nhiên ba tới sáu hai ba ơi lâu rồi sáu kinh với lưỡng tộc xin bế mặt cuộc lễ hôm nay kêu luôn đi mình đãi ở ngoài hả chú anh trai coi thông gia nhìn đấy nhìn con nha bắt trai ơi lại sau những năm tháng mệt nhoài cứ vui tươi cười hoài đời giống như bức tranh thêm màu sắc tươi đoạn đường kia phù lắm trong gai xa xưa vui bờ tương lai đang chờ thì anh xin nguyện yêu em dù có thế nào nàng hương hoa tỏa khắp những giang nàng khi nhẹ nhàng chờ em đến bình yên mong thời gian sẽ mãi ngưng lại sẽ mãi cho em tình yêu mãi cho em bài ca mãi chị ngay giờ phút này chúng tôi xin từ tú nghi thức lễ cưới ra mắt trước quan viên hài họ chú rể trung hiếu sẵn yên cùng cô dâu Thảo Duy sẽ được phép bắt đầu vâng kính thưa toàn thể quý khách thân mến khi nói đến ngôi vị cao nhất của lễ đăng quang tình yêu thì chúng ta không thể dùng những lời lẽ ngôn từ để ca tụng tình yêu của đôi trẻ được gói gọn trong bốn từ trăm năm hạnh phúc vì đây là cặp đôi hoàn hảo nhất và cũng là cặp đôi thiên duyên tiền định phải chăng ông tư và Nguyệt đã kết nối xe duyên hay là tạo hóa đã ban tặng phước lành để cho đôi tim của họ cùng hòa trong nhịp đập và cuối cùng họ đã tự tìm ra một nửa còn lại của bản thân mình. Đó là sự kết tình từ tình yêu chân chính của họ. Tình yêu là những bông hoa tươi thắm mang đến cho đời mặt ngọt yêu thương đi tìm. Và hôm nay Trung Hiếu đặc biệt là được sự chấp thuận của cha mẹ. Kính thưa toàn thể quý khách đồng mến, trước khi đoàn người của chúng tôi ra mắt trước toàn thể quý khách, thì xin mời quý vị cùng chào đón những người đã bắt bếp lửa, tuy nhiên đã bắt nhịp cầu nói cho đoàn người của chúng ta được nắm tay nhau, đưa công việc tình yêu của mình gặp bến bờ hạnh phúc. Không ai khác, đó là đoàn tham gia của chúng tôi trong buổi sáng hôm nay. Đầu tiên xin trân trọng kính mời họ nhà trai ông Nguyễn Văn Tường và bà Quỳnh Thị Thu và cũng là đại diện họ nhà trai của chúng tôi. Họ nhà trai cùng tiến lên sân lễ ạ. Quý vị ơi, có thể dành tặng cho nhau những tràng vỗ tay bấm đầu nhịp cho một lễ đăng hôm nay được không ạ? Xin mời ông bà. Và kính thưa quý vị, ông bà xưa đã từng nói rước dâu rước cả người tình, đón dâu đón cả người tình thông gia. Chủ hộ họ nhà trai của chúng tôi cũng đã đón chủ hộ họ nhà gái về đến từ gia để ra mắt trước toàn thể quý khách. Và sau đây về phía họ nhà gái, chúng tôi xin trân trọng kính mời ông Quỳnh Hữu Bộ và bà Trang Thị Kim Loan, nhà gái của chúng tôi trong buổi sáng hôm nay. Bao trang có tay thứ hai để chúc mừng họ nhà gái. Quỳnh Thị Thu cũng liên kết tham gia với chủ hôn họ
họ nhà gái ông Quỳnh Hữu Bột và bà Trần Thị Kim Loan. Chọn hôm nay là ngày lành tháng tốt định lễ tân hôn cô dâu Quỳnh Thị Thảo Duy. Được sự chứng kiến và hiện diện của các vị quan khách đó là niềm vinh hạnh lớn lao đối với gia đình hai họ của chúng tôi. Một lần nữa, mình xin thay mặt quan viên hai họ xin gửi đến quý vị lời kính chúc. Và không để cho quý vị chờ đợi lâu, ngay giờ phút này nghi thức của chúng tôi sẽ được tiến hành. Đầu tiên xin mời hai bạn cùng nhau tiến tới tháp ruột tình yêu và bạn nói sớm bạn. Chúng tay đã rất rượu hồng, mong sao nghĩa giờ tình chồng xin trao ý thiếp trọn đời bên nhau. Vâng, kính thưa quý vị, ông bà ta cũng là cố cậu nhà trai trong buổi lễ tân hôn sáng hôm nay. Đời đâu ai sánh bằng cha, cha mẹ đâu của riêng ai, cha mẹ là của chúng mình đó em. Vâng, hai lần đầu tiên xin mời tôi cho chú rể nhân rượu đến cha mẹ họ nhà gái. Có mẹ mới có mình, sống sao cho trọn nghĩa tình làm con. Anh còn mẹ xin đừng làm mẹ khóc, đừng làm buồn lên mắt mẹ nghe con. Nhớ công ơn nuôi ngày mà có uống nước nhớ. Vâng ạ, xin mời cô dâu chú rể nâng rượu cho bông trong ngày hạnh phúc hôm nay. Bôi ta uống đi nào, cho môi em đỏ cho lòng ăn say. Như em là chén rượu cay, anh xin nhấp cạn để say suốt đời. Vâng ạ, thông gia hai họ và cô dâu chú rể hướng mắt về phía trước cùng nâng ly thọ cao. Mời tất cả quý vị khách quý có mặt trong buổi sáng hôm nay nào quý vị ơi. Họ nhà trai và họ nhà gái của chúng ta ơi, hãy rót thật là đầy cùng nâng ly thọ cao để chúc mừng ngày hạnh phúc hôm nay nhé. Nào chúng ta cùng nâng ly à. 1, 2, 3, vô. 1, 2, 1, vô. Vô tâm thần ta chúc mừng cô dâu mới. Và bắt chặt tay nhau, thắt chặt tình thông gia hơn nữa. Tiếng chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ tấm quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn tình quê hương. Wow, quá tuyệt vời ạ. Đám cưới nhà quê xứ danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau. Đám cưới tụi mình không biết. Xin trân trọng kính mời thông gia hai họ trở lại bàn tiệc để tiếp quý vị khách quý có mặt trong buổi sáng hôm nay. Vâng, xin trân trọng kính mời. Và cũng không quên kính chúc cho tình nghĩa thông gia luôn luôn khẳng thích, luôn luôn bền chặt. Kính thưa quý vị, bánh cưới là biểu tượng mà thượng đế đã ban tặng cho mọi con người chúng ta trong ngày vui nhất là ngày hạnh phúc hôm nay. Một lần nữa xin mời quý vị hướng mắt về sân lễ cùng chiêm ngưỡng đội yêu của chúng tôi gắp những chiếc bánh tình yêu ngọt ngào của mình trên sân lễ này. Hai lần cắt bánh yêu thật bánh trong ngày cưới, hạnh phúc cuộc đời mãi mãi yêu. Xin kính chúc cho tình yêu của Trung Hiếu và Thảo Duy lúc nào cũng ngọt ngào như chiếc bánh cưới ngày hôm nay. Xin mời chú rể dành tặng cho cô dâu một tình yêu nho nhỏ, tình yêu đơn giản thôi. Đâu ai định nghĩa được tình yêu, có xá gì đâu một buổi chiều. Hai người yêu nhau rồi quay lại, mắt nhắm môi kề thế là yêu. Nào xin mời hẹn em. Không chờ nào hết lại đem báo vào đường Buddha đó. 2, 3, tuyệt vời, tuyệt vời, tuyệt vời quý vị. Thôi có một cái mà quá chuyện tung tóe luôn. Chúng ta cần cái một bé nữa hôm vừa rồi cũng là kết lại chương trình di tích lịch sử cho bác chú qua bên tay hồi chú sĩ cùng hiếu sẵn kiên cùng cô dâu Thảo Duy. Xin thay mặt gia đình kính chúc quý vị thưởng thức một buổi tiệc thật là bao bì. Trên dịch vụ có anh bảy nhớ phụ trách và thưởng thức những phần tinh thần thật vui vẻ đầy ý nghĩa trên chương trình ban nhạc của phòng bầu của chúng em. Và cũng không quên kính chúc cho đội yêu của chúng ta trăm năm hạnh phúc và bình yên ngày đầu. Xin chào thân thương mời với vào đây thưa quý vị và em. Và lời nói đầu tiên con xin cảm ơn cô ba mấy cô bác anh chị đã đến dự buổi tiệc vui của con ngày hôm nay. Sao biết mày nôn lắm rồi. Ôi vậy con không biết nói gì thôi, cho con hát tặng vợ con một bài. Yeah,
sống anh cả xưa nhiều lắm. Cho anh cảm nhận tình yêu lớn lên đôi nay từng ngày. Anh biết vì chẳng từng giây phút khi có em bên cạnh, tìm được em là điều vô giá nhất trong anh mơ mong. Anh xưa bên em có một mình, lo lắng trong anh ta bình yên. Chỉ có nụ cười anh vượt qua trong trái tim mà thôi. Em hãy nhắm mắt lại nhận lấy đính hôn của anh thật lòng mong tròn tình. Cảm giác đầu tiên gặp em thế nào?
chỉ biết được rằng anh thấy bồi hồi, dường như anh đã trót yêu em. Mọi người xung quanh từng nói về em, chẳng như anh nghĩ. Bao ngoài tai thôi, dù đúng hay sai, anh vẫn yêu em đậm sâu. Chưa một lần anh thấy hối hận vì những gì anh đã chọn. Anh biết rằng trên thế giới này chẳng còn lại một người như em. Anh chẳng thể nào ngừng yêu em vì niềm vui bên em quá lớn. Dẫu thế nào anh sẽ chẳng bằng lòng để mất em trong cuộc đời. Nếu thật lòng em còn hoài nghi thì lặng yên nghe anh nói nhé. Anh có một tình yêu rất đơn giản, đơn giản như chính con người anh, rất chân thật. Anh thấy hối hận vì những gì anh đã chọn. Anh biết rằng trên thế giới này chẳng còn lại một người như em. Anh chẳng thể nào ngừng yêu em vì niềm vui bên em quá lớn. Dẫu thế nào anh sẽ chẳng bằng lòng trong cuộc đời. Nếu thật lòng em còn hoài nghi thì lặng yên nghe anh nói nhé. Anh có một tình yêu rất đơn giản như chính con người anh. Anh chẳng thể nào ngừng yêu em vì niềm vui bên chân thành. Cậu hai anh ba
năm anh tư. Bên nhau chung vui cùng càng ly, anh em ta 100% vô, uống cho quên hết đường về. Cuộc đời luôn đầy sóng gió, đời người lúc vui lúc khó, chi bằng anh em ta lâu ngày gặp nhau lại ra cho đã cái cuộc đời. Uống cho say 1, 2, 3 vô, uống cho say cùng nhau nâng ly, câu ca hân hoan niềm hạnh phúc vui say cho tâm hồn phơi phới, uống cho quên hết sự đời, quên hết sự đời. Em ơi, uống cho say cùng vui anh ơi. Anh em ta lâu ngày gặp nhau, nước ly ta chúc ngày vui mới, uống cho say ngất cuộc đời. Uống cho say cậu hai anh ba, uống cho say chị năm anh tư. Bên nhau chung vui cùng càng ly, anh em ta 100% vô, uống cho quên hết đường về. Cuộc đời luôn đầy sóng gió, đời người lúc vui lúc khó, chỉ bằng anh em ta lâu ngày gặp nhau lại ra cho đã. Anh dang cánh tay đón lấy
tràn dỡ. Bên bờ yêu.